Đẹp mà không quay được gần. Sầm lên bà con ơi. Let's go! Let's go! Woohoo! Woohoo! Wait. Ây à. Ê. Hết bẹo. À vâng qua. Dùng tới. Mình à? Quay của tới không anh Triều? Quay đến sao tới nó hơi sáng. Mẹ bị. Sao đây là đẹp. Chơi mẹ mỗi nhà 2 bánh. Nhà bọn bên lác dầu. Ây à. Nhà gì nhỉ? Liên vị cũng đốt. Bắn đi thôi.